Vâng, xin chào tất cả, xin chào cả nhà. Lâu lắm rồi, hôm Hello, nay lên một buổi Zoom cùng với các anh chị em quốc tế. hello everyone. It has been a long time since the last time I have done a public broadcast like this one. Vâng, và tất cả các cái buổi Zoom bây giờ và sau này khi mà Mai Lan lên nói quốc tế thì đều là của cá nhân, nhận định của cá nhân chứ không phải mang tính cách là thông báo của anh em của system. And I would like to remind everyone that all broadcasts, past or future, that I have done are strictly personal opinions belonging to me. They are no part any official strategy or announcement on the corporate part. Tất cả những thông tin chính thống thì chúng ta phải đi theo cái back office của mình ở trong Gmail hàng tuần hoặc là cái Zoom của tập đoàn. All official information comes from two sources, either the weekly newsletter or the newsroom program on YouTube. Chúng ta càng đến ngày thành công thì sẽ càng có nhiều người lừa đảo làm giả. The closer we are to our success, the more fraud and scams we will encounter. Chính vì vậy mà chúng ta phải chỉ theo đúng một thông tin duy nhất là từ cái hộp thư hàng tuần của tập đoàn. This is why it is very important to follow the only two sources of official information from the corporate. Vâng, bây giờ sau đây là những cái nhận định của Mai Loan thì có những cái mà Mai Loan tự nghĩ, tự nhận định của cá nhân và có những cái mà Mai Loan cũng xem từ cái mạng Polygon, từ cái mã contract của chúng ta và để Mai Loan chia sẻ những cái cảm nhận của bản thân với cộng đồng. And the following information or thoughts that I'm about to share to you, some of them are my own opinion. Some I have taken a look at our public Polygon blockchain and came up with them also on my own. Vâng, thông tin và chiến lược của An Ecosystem gần đây đang là một vấn đề rất quan trọng đối với cộng đồng chúng ta. The One Ecosystem recent information and strategies are a very important issue for our community. Hôm nay chúng ta cùng nhau thảo luận về tin tức vô cùng là đáng chú ý mà An Ecosystem vừa công bố ngày 14 tháng 6 vừa qua. Đó là quyết định bỏ toàn bộ đi 7 cái gói phí ga cũ và thay thế bằng 3 gói phí ga mới với mức giá cực kỳ là ưu đãi, chỉ khoảng 0,09 euro trên một ga. Đây là một sự thay đổi bất ngờ và khó được dự đoán trước từ phía tập đoàn. Today, I would like to discuss an extremely remarkable news that the One Ecosystem just announced on June 14th. That is the decision to remove all 7 of the old gas packages and replace them with 3 new gas packages with extremely favorable prices, only about 0.09 euro per gas. This is an unexpected and unpredictable change from the corporate side. Trước đó, ngày 10 tháng 6, các gói giáo dục của An Ecosystem đều giảm tất cả những cái khuyến mãi về token. Đó có nghĩa là người dùng nhận được ít ăn hơn khi sử dụng các gói khóa học. Previously, on June 10th, the One Ecosystem educational modules also have changed to give less tokens, meaning users will receive less ones when they buy these educational modules. Việc giảm các cái phí ga xuống còn khoảng 0,09 euro trên một ga sẽ giúp người dùng dễ chuyển đổi cái coin của mình hơn, tăng cường thanh khoản cho một số các thành viên trong hệ thống. Đồng thời điều này cũng tạo ra điều kiện giúp cho những người muốn trữ oan được tận dụng được tối đa cái cơ hội và tận dụng tối đa cái giá trị tài sản của mình.
reducing the gas fee to about 0.09 euro for one gas will make it easier for users to move their funds around, increasing liquidity for some members in the system. At the same time, this also creates good conditions for those who want to store funds to make the most of this opportunity, and members who have funds will also be able to make the most of their assets. Việc giảm phí ga cũng là tạo điều kiện tốt cho những cái thành viên còn các gói chung, các cái suất chung, vì họ có thể nhận được ăn từ các cái gói để chia ra. This reduction in gas prices will also create good environments for members who still have a mutual contract because they now can receive the ones from dividing the package's shares. Những thay đổi này là được phép vì oan đã chuyển sang thị trường phi tập trung, cho phép người dùng tự do trao đổi, cho và tặng oan. Tuy nhiên, khi liên quan đến trao đổi qua swap, vẫn cần phải có quy định cụ thể liên quan đến luật rửa tiền. These changes are allowed because the one ecosystem has moved to a decentralized market, allowing users to freely convert, donate, and give once. However, when it comes to specific swap-related conversions, there still needs to be regulations about money laundering. Nhìn chung, chiến lược mới này của An Ecosystem nhằm tăng cường thanh khoản, giúp người dùng dễ dàng hơn trong việc sử dụng và quản lý oan. Đây có thể là một bước đi chiến lược quan trọng của tập đoàn để thúc đẩy sự phát triển của hệ sinh thái oan. Rõ ràng những cái thay đổi này để tạo ra những cái cơ hội mới, đem lại lợi ích lớn cho tất cả chúng ta. Vì vậy, tôi rất mong chúng ta có thể cùng nhau thảo luận sâu hơn về những ý nghĩa và cơ hội mà chiến lược mới này mang lại. Đây chắc chắn sẽ là một nội dung đầy hứng khởi và đầy triển vọng. Overall, this new strategy from the one ecosystem aims to increase liquidity, making it easier to use and manage the one. This could be an important strategic step by the corporate to promote the development of the one ecosystem. Clearly, these changes will create many new opportunities, bringing great benefits to all of us. Therefore, I really hope we can discuss in depth about the implication this new strategy brings. This will certainly be exciting and promising for us. Dữ kiện mà Mai Lan muốn đề cập sau đây sẽ cho thấy tập đoàn không chú trọng đến việc bán gói giáo dục được hưởng nhiều ăn nữa trong cái thời gian này nữa. Ngoài tạo ra điều kiện cho những người muốn trữ oan có cơ hội lớn, thì mục tiêu tiếp theo là tạo lên nhiều cái giao dịch trên blockchain và dựa vào đó để đánh giá tâm lý chung của thị trường. What I talk about in the following moments will demonstrate that corporate are not focusing on selling educational modules that have lots of one anymore. In addition to creating an environment for those who want to store one to have great opportunities, the next goal is to create more transactions on the blockchain, and based on that, evaluate market sentiment. Để làm rõ hơn cái nhận định này, chúng ta cùng kiểm tra các cái ví của tập đoàn trên Polygon. To clarify this statement, let's take a look at the company's wallet on Polygon. Ví thứ nhất, ví này được tạo và nhận oan vào ngày 17 tháng 2 năm 2023. Ví này chỉ có oan chuyển vào, hiện có trên 53 tỷ oan, 53 tỷ 400 triệu oan. Các lệnh chuyển oan vào ví này rất nhỏ và liên tục, trùng khớp với những cái lệnh thanh khoản qua pool của các cái merchant đủ điều kiện. Vì thế, Mai Loan dự đoán đây là ví dự trữ oan được chuyển vào từ pool thanh khoản. This is the first wallet. It was created and funds were deposited on February 17,
2023. This wallet only carries the ones given to it, and it currently has over 53 billion and 400 million ones. Orders transferring one to this wallet are very small and continuous, coinciding with orders via the DealShaker pool for qualified merchants. Therefore, I personally believe that this is the reserve transferred from the DSP. Ví thứ hai, ví này có trên 51 tỷ oan chuyển vào và nằm bất động, không có giao dịch ra vào. Ví này cũng đã được, ở đây những có số lẻ, Mai Lan chỉ nói đến số chẵn thôi, và được tạo và chia ăn vào ngày 17 tháng 2 năm 2023. Đây có thể là ví trữ ăn để đối ứng với thị trường của tập đoàn hoặc là của đối tác. The second wallet, this wallet carries more than 51 billion ones transferred in and has remained motionless ever since, with no transaction in or out. This wallet was also created and the ones were deposited on February 17, 2023. It's possible this is a balancing wallet belonging to either the corporation or partner. Ví thứ ba là ví này chỉ có ăn chuyển ra, không có chuyển vào, và hiện có 50 tỷ oan. Dựa vào các cái lệnh chuyển oan, chúng ta có thể khẳng định đây là ví mà tập đoàn chia oan về các ID trong toàn hệ thống khi mà thành viên tiến hành di cư. The third wallet, this wallet only does outgoing transfers and currently has nearly 50 billion won. Based on the transfer orders, we can confirm that this is the wallet where the corporate will use to deposit ones to account throughout the system when they migrate. Tổng oan của ba ví này là trên 154 tỷ oan như chúng ta đã biết, và tổng cung của oan là 250 tỷ, không thay đổi. Tổng số thành viên mà đang sở hữu oan khoảng 100 tỷ. Còn lại ba ví trên là 154 tỷ oan, thì để làm gì? The accumulation of ones in these three wallets is over 154 billion, as we know. The total supply of one is 250 billion, unchanged. The total amount owned by members is about 100 billion. So what is the use of the remaining three wallets of over 154 billion ones? Tại sao tập đoàn không đưa ra chiến lược kích cầu để các cái thành viên trữ oan từ các cái gói giáo dục hoặc phát triển ra người mới, mà lại đưa ra 3 gói phí ga giá rẻ, tạo điều kiện cho các thành viên trao đổi oan, nhưng lại gây khó cho việc phát triển các gói giáo dục, đồng nghĩa với việc là giảm cái doanh thu của công ty. Why doesn't corporate offer a stimulus strategy for members to have ones from educational modules or new member development, but instead offers 3 cheap gas packages? This helps members move ones around, but also make it difficult to develop educational modules, meaning a decrease in revenue. Đến đây thì chúng ta đã thấy rõ việc tập đoàn tập trung vào phát triển, không tập trung vào việc phát triển các cái gói giáo dục và thưởng nhiều ăn, là các gói giáo dục mà để thưởng nhiều ăn, là phải có chiến lược nào rất lớn và cực kỳ quan trọng, đó chính là việc bền vững của dự án và ổn định thị trường trong một tương lai rất là dài. By now, we can see corporate doesn't focus on developing educational modules that will give a lot of ones, meaning they must have some grand and important strategies. That is to prioritize the sustainability of the project and the stability of the market for the boundless future. Tại sao lại như vậy? Chúng ta cùng nhau mổ xẻ chiến lược này.
Why is that? We can discuss this development together. Chúng ta đều biết rằng Pan đang sử dụng thuật toán BOA dựa cơ chế đồng thuận bằng 20 cái nút xác thực. Vì vậy, tập đoàn và đối tác cần phải trữ lại một lượng Pan nhất định. We all know that the ecosystem is currently using a POA, proof of authority based algorithm with a consensus mechanism using 20 validating nodes. Therefore, corporate and the partners need to reserve a certain amount of one. Để làm gì? Mai Lan sẽ đề cập đến 4 vấn đề quan trọng bậc nhất như sau. Why is that? I'd like to answer that by addressing the 4 most important issues. 1. Khi có kế hoạch can thiệp vào thị trường để ổn định giá, tập đoàn cần phải trữ một lượng Pan đủ lớn để thực hiện các cái giao dịch mua bán một cách hiệu quả. Vì khi hoạt động trao đổi của Pan diễn ra ngày càng rộng và phổ biến, việc phải thực hiện các cái giao dịch mua và bán và với khối lượng lớn sẽ xảy ra. Điều này đòi hỏi họ phải trữ một lượng Pan đáng kể để thực hiện ổn định được vấn đề này. First, when planning to intervene in the market to stabilize prices, corporate needs to carry a significant amount of one to effectively perform transactions. Because as one's conversion becomes more widespread and popular, the need for large volume transactions will occur. This requires them to have a significant reserve to alleviate this problem. Vâng, chúng ta cũng thấy là không bán, cái này chị chia sẻ riêng ở Việt Nam thôi. Chúng ta thấy là cái này bỏ cái gói khóa học, đây là một điều mà tập đoàn vẫn giao dịch được cái đồng ăn của mình mà lại không có không mất oan, tập đoàn không mất oan mà oan vẫn giao dịch được. Đấy, em giải thích thế cho cộng đồng thêm. Sao ạ? Nghĩa là không bán gói khóa học là tập đoàn không bị bán oan của tập đoàn đang có, chữ oan của tập đoàn đang có, mà cái giao dịch vẫn giao dịch ở trên sàn vẫn có. Chúng ta cần cái luật pháp ở oan là phải có giao dịch được thì nó vẫn giao dịch mà tập đoàn không mất oan, cho nên tập đoàn mới đưa ra cái ví ga là thế. This means that when the corporate sells educational modules, they are not selling their own ones, while transactions on the public market can still resume. But of course, this will require further laws and regulations by governments. Thứ hai, khi muốn tạo thanh khoản và ổn định cho thị trường, tập đoàn cũng cần phải trữ một lượng oan nhất định để cung cấp thanh khoản cho thị trường, để đảm bảo tính linh hoạt, phổ biến phổ biến về cái biến động giá. Nếu họ không có đủ ăn trong tay, họ sẽ khó có thể thực hiện các giao dịch với tính thanh khoản cao. Điều này sẽ ảnh hưởng đến nghiêm trọng đến cái sự thanh khoản hiệu quả của thị trường. Second, this is so we can implement stable liquidity for the market. Corporate also needs to reserve ones to provide liquidity to the market, always ensuring flexibility and reducing volatility. Should they not have enough ones on hand, it will be difficult for them to conduct transactions with high amounts of ones, seriously affecting the market's efficiency. Thứ ba là khi các đối tác lớn muốn tham gia vào việc điều hành cùng chúng ta, họ cũng phải có một lượng oan nhất định để tham gia vào các hoạt động như trở thành cổ đông hoặc là cái quyền sở hữu trong dự án này. Vì vậy họ cần phải có một số lượng oan nhất định và đủ lớn.
Thirdly, when major partners want to cooperate with us, they also need to have a certain reserve of funds to participate in activities such as becoming a shareholder or acquiring partial ownership of this project. So they need to invest a significant enough amount of funds. Nếu họ còn muốn có quyền tham gia vào các quyết định quản trị, vận hành của dự án, hay còn gọi là các cái nút xác thực, họ cần phải góp vốn bằng oan chứ không phải bằng tiền mặt. Với một lượng oan góp vốn, các đối tác lớn còn có thể hỗ trợ tài chính và cung cấp các cái nguồn lực kinh doanh khác cho One Ecosystem. If they want to have administrative and operational rights over the project by acquiring validating notes, they need to contribute capital with one's not cash. With one's capital contribution, major partners can also provide financial support and other business resources for One Ecosystem. 4. One Ecosystem đang có số lượng người dùng còn ít và đang tập trung trong hệ thống này số ít người đang sở hữu ăn vài chục triệu cho đến cả hàng trăm triệu ăn. Đây thực sự là một cái thách thức lớn đối với những cái nhà lãnh đạo của chúng ta. Trong trường hợp này, việc trữ lại một lượng ăn để phát triển người dùng mới trong tương lai và là rất cần thiết, thay vì chỉ tập trung vào việc gia tăng nhanh chóng số lượng người dùng hiện tại bằng cách bán gói giáo dục rẻ được hưởng nhiều ăn. Fourth, One Ecosystem currently still has a small user count and is concentrated in a system where few people port a lot of ones, dozens of millions to hundreds of millions one. This is a major challenge for project managers. In this case, it is necessary to have a large reserve of ones to develop new users in the future, instead of just focusing on rapidly increased present user count by selling cheap educational modules that reward lots of ones. Vì mở rộng cơ sở người dùng là then chốt để tăng thanh khoản, sôi động hóa hoạt động giao dịch và phát triển hệ sinh thái một cách bền vững. Because expanding the user base is the key to increase liquidity, exciting transaction, and the development of the ecosystem in a sustainable way. Trên đây là 4 vấn đề rất quan trọng bậc nhất để chứng minh rằng tập đoàn không thể bán hết oan vì cần phải trữ lại một lượng oan rất lớn. Nếu họ bán hết oan thì cũng đồng nghĩa với việc không thể thực hiện được 4 cái yếu tố then chốt này, và dự án này cũng không thể trở thành phương tiện thanh toán toàn cầu như mục tiêu ban đầu đề ra. Those were the most important issues to demonstrate that corporate cannot sell the entirety of the ones available because it needs to carry a reserve. If they sell everything, it means they cannot implement these key policies, and this project cannot become a global means of payment. Ngoài ra, một số yếu tố khác liên quan đến việc tập đoàn phải trữ oan như In addition, there are also a number of other factors related to the corporation having to have a one reserve, such as khi muốn phát triển các cái sản phẩm phát sinh dựa trên nền tảng là tiền điện tử như hợp đồng tương lai, hoặc là quyền chọn như là quyền chọn mua và quyền chọn bán, tập đoàn sẽ cần trữ một lượng oan đủ lớn để đảm bảo thanh khoản và quản lý cái rủi ro. When they want to develop derivative products based on cryptocurrency, such as futures or options, like call and put options, corporate will need to have a large reserve to ensure liquidity and risk management. Tập đoàn còn phải sử dụng một phần lượng oan dự trữ để sử dụng
hay là tài trợ cho các cái dự án ứng dụng, việc xây dựng triển khai các cái nền tảng như Unvoigat rồi Travel, hay đây cũng là một vấn đề bắt buộc nhằm thúc đẩy sự phát triển của hệ sinh thái. Tập đoàn còn phải cung cấp các cái dịch vụ tài chính như là cho vay hay là tín dụng hoặc là bảo hiểm có liên quan đến tiền điện tử. They will also have to use part of this one reserve for their own purposes or sponsor projects and applications built on platforms like One Voyage and One Charity. This is also a mandatory issue to promote the development of the ecosystem. Fund còn được sử dụng cho các cái hoạt động quản trị như là trả thù lao cho các cái nhà phát triển hoặc là đầu tư vào các cái dự án khác để đa dạng hóa danh mục đầu tư, hay là để hỗ trợ cho các cái hoạt động nghiên cứu phát triển nhằm cải thiện nâng cao tính năng ứng dụng của tiền điện tử vào đời sống xã hội. The corporation must also provide financial services such as loans, credit, or insurance related to cryptocurrencies. The one will also be used for administrative activities such as compensating developers or invest in other projects to diversify the investment portfolio, or to support research and development activities to improve and enhance the features and applications of cryptocurrency in daily life. Như vậy, lượng ăn còn lại để cung cấp ra thị trường bán lẻ còn rất ít, mà tập đoàn không thể chờ đợi hay phụ thuộc vào những người đang sở hữu ăn bán ra rồi mới thu vào được, mà họ cần phải chủ động trong mọi lĩnh vực, mọi tình huống, mọi lĩnh vực để đảm bảo sự ổn định và phát triển của thị trường. And thus, the remaining reserve to supply the retail market is minimal. But the corporate also cannot wait or depend on those who own once to sell it before the company buy it back. They need to be proactive in every single situation to ensure stability and development for the market. Chúng ta cùng nhau xem dữ liệu quan trọng nữa, đó là có rất nhiều ví, nhiều chục triệu ăn. Các ví này theo Mai Loan cũng là các cái của đối tác, vì trong quá trình phát triển hệ thống từ năm 2014, Mai Loan biết rất rõ về những gói này, những cái gói mà chúng ta tự chia coi. Let's look at another important piece of information. That is, there are many wallets with tens of millions in ones. These wallets, I believe, belong to our partners because through the process of developing the system since 2014, I know very well about these packages. These are the packages where we ourselves divided the shares. Các cái gói này trước đây là chúng như Mai Lan mua rất là nhiều các gói này, nhưng đấy là những gói chung và gần như đã chia ra giải hết cho mọi người, cho nên những cái ví mà vài chục triệu ăn là gần như là của thành viên và rất là hạn hữu, mà đại đa số bây giờ còn lại là của những cái đối tác mà chúng ta có thể sẽ biết họ hoặc có thể sẽ không biết họ là. Chưa chị nói lại được không ạ? Em không nghe được. Những cái ví mà nhiều coi ấy, như chị ấy, là chị có rất nhiều các cái gói mà mấy chục triệu ăn, nhưng chị đã chia giải hết cho mọi người rồi, cho nên trên cái ví của chị nó không thể hiện được mấy chục và mấy nhiều cái tỷ oan như vậy. Những cái gói mà tỷ oan ấy thì là đại đa số là những cái gói mà của các cái đối tác của chúng ta, chứ không phải của cá nhân thành viên. Now I believe that there are few remaining accounts with more than millions of ones still owned by members, because I myself used to have a lot of them, but however, I have followed the contract and divided the necessary shares to all shareholders. So I believe all remaining accounts with a lot of ones all belong to our business partners. Hoặc là có một số người giàu có, họ cũng đang trữ vài chục triệu ăn nhưng chia nhỏ ra nhiều ví,
chữ một ví của thành viên mà có đến mấy chục triệu oan thì gần như là cả tỷ oan thì gần như là không còn đến thời điểm này. There are also people storing tens of millions of won into many wallets. However, I believe that not many, if any at all, wallets that carry tens of million ones are still owned by an individual. Điều này cũng chứng minh rằng nhiều đối tác của chúng ta đã có mặt trong dự án này, mặc dù chúng ta chưa biết chính xác họ là ai. I believe this also proves that we have a lot of business partners in this project, even though we don't know who they are yet. Qua những dữ liệu đã phân tích vừa qua, chúng ta thấy rằng đây là một chiến lược có quy mô lớn, mang tính bền vững, tầm nhìn dài hạn cho sự ổn định của nền kinh tế mà Oan đang nhắm tới trong cái tính toán toàn cầu. Through the aforementioned information, we see that this is a large-scale sustainable strategy, a long-term vision for the stability of the economies that the one is aiming toward in a global scale. Đây cũng là thời điểm vàng dành cho những người hiểu về oan và có cơ hội chữ thêm. Chúng ta hoàn toàn tự tin khi được sở hữu oan qua các gói giáo dục hoặc được chuyển nhượng từ các thành viên. This is also a golden opportunity for those who understand the ecosystem to be able to acquire more ones. We are completely confident in one ownership through educational modules or transferred from members. Nhưng Mai Loan có một vài cái lưu ý sau. However, I have a few notes. Một, việc chuyển nhượng oan chỉ dành cho những cái ID đã chuyển dịch sang blockchain công khai. Còn những ID mà không có dấu hiệu muốn chuyển dịch từ ngày 1 tháng 6, đó đã không còn cơ hội nữa. Oan của chúng ta, oan của những người mà chưa di cư thì đã trở là quá khứ. First, the one transfer is only available to IDs migrated to the public blockchain. As for accounts that show no sign of wanting to migrate from June the 1st, they no longer have a chance. Their ones belong to the past. Thứ hai, đây là phí ga dùng để dịch chuyển, không phải là giá của oan. Chúng ta chỉ dịch chuyển nội bộ cho nhau, cũng không hề có dữ liệu liên quan đến giá, và số lượng oan của tập đoàn hoàn toàn được thực hiện qua các gói giáo dục, chứ họ không bán oan. Vì thế nó không ảnh hưởng đến giá trị của oan và lượng oan đang dự trữ của tập đoàn. Secondly, because this is the gas used for transferring, is not reflective and not even an indicative of the price of one. We only transfer internally and there is no data related to price. The ones in circulation are enforced through educational modules, not sold by the corporate side. Therefore, it does not affect the value of the ones and the amount of ones in reserve of the corporate. Thứ ba, phí ga này chỉ là tạm thời và vẫn rất cao so với các cái nền tảng trao đổi khác. Mặt khác, oan đã cam kết về phí giao dịch siêu rẻ khi oan được trao đổi rộng rãi và phổ biến. Nên chúng ta hãy tận dụng thật tốt những gì mà oan đang mang lại cho chúng ta. Third, this gas is only temporary and the fee is still very high compared to other platforms. On the other hand, the ecosystem has committed to keep transaction fees once the one cryptocurrency is widely converted and popular. So let's make good use of what the ecosystem is giving us. 4. Vấn đề cuối cùng rất quan trọng đối với tất cả các thành viên hiện nay đang nhờ người quản lý tài khoản
mai, hay là thì hãy ngay lập tức là phải quản lý lấy, vì đây là thời điểm vô cùng nhạy cảm. Nếu ăn trong tài khoản của quý vị mà bị chuyển đi thì không có cách nào lấy lại. Fourth, this is the last issue and is also a very important one. All members who are currently having their accounts managed by someone else, meaning they give emails and passwords to someone else, please take back those information immediately. This is an extremely sensitive time because if the ones in your account are transferred out, there is absolutely no way to get it back. Thông tin thứ hai Mai Lan muốn chia sẻ đến các bạn đó là sự kiện doanh nghiệp quốc tế tại Mexico, Bắc Mỹ vào ngày 20-21 tháng 7 năm 2024. The second information I want to share with you is about an international corporate event in Mexico from July 20 to 21st. Nhìn chung, thị trường Bắc Mỹ là một thị trường rất là hấp dẫn đối với ngành công nghiệp tiền điện tử. Với hơn 370 triệu người dùng, Bắc Mỹ là một trong những cái thị trường tiền điện tử lớn nhất thế giới. Nhu cầu về các dịch vụ và ứng dụng tiền điện tử ở cái khu vực này rất cao. On the whole, the North American and the Americans in general is a very attractive market for the cryptocurrency industry. With over 370 million users, the Americas is one of the largest cryptocurrency in the world markets in the world. The demand for cryptocurrency related services and applications is very high. Đối với các quốc gia như Mexico với hơn 126 triệu dân, Mexico là một trong những thị trường rất là tiềm năng cho cái dịch vụ và ứng dụng tiền điện tử. Sự quan tâm và sử dụng tiền điện tử ở Mexico đang lên rất là nhanh chóng. For Mexico, with more than 126 million people, it is one of the most potential markets for cryptocurrency services and applications. Cryptocurrency interest and usage in this region is also growing rapidly. Mexico cũng đang đẩy mạnh phát triển cơ sở hạ tầng, đặc biệt về Internet, thanh toán tiền điện tử, tạo điều kiện thuận lợi cho sự phát triển về tiền điện tử. So với các cái nước khác, Mexico là khung pháp lý và quy định về tiền điện tử tương đối rõ ràng, ổn định giữa các cái doanh nghiệp ăn ecosystem hoạt động một cách hiệu quả. Mexico is also promoting the development of digital infrastructure, especially in internet and electronic related payments, creating favorable environments for the development of cryptocurrency. Compared to many other countries, Mexico has a relatively forward and transparent legal regulatory framework for cryptocurrencies, helping business like the One ecosystem operate with more efficiency. Mexico đã ban hành luật fintech vào năm 2018. Đây là một trong những cái bộ luật tiên phong trong việc quản lý và thúc đẩy phát triển các cái ngành công nghiệp về tài chính, bao gồm cả tiền điện tử. Mexico enacted the FinTech law in 2018, and this was one of the pioneering laws in the field promoting the development of financial technology industries, including cryptocurrency. Ngân hàng Trung ương Mexico đã ban hành các quy định cụ thể về giao dịch quản lý rủi ro và yêu cầu giấy phép đối với tất cả các hoạt động liên quan đến tiền điện tử. The Central Bank of Mexico has issued specific regulations on trading, risk management, and license requirements for cryptocurrency related activities.
Và năm 2019, Banxico là Ủy ban chứng khoán Mexico đã phát hành một thông báo rõ ràng về các yêu cầu và hướng dẫn các cái tổ chức tài chính khi cung cấp dịch vụ liên quan đến tiền điện tử. Về cả nền kinh tế lớn thứ hai ở Bắc Mỹ, Mexico được xem là một trong những thị trường tiền điện tử có tiềm năng tăng trưởng và rất lớn trong tương lai. In 2019, the Bank of Mexico and the Mexican Securities Commission released a clarification on the requirements and a guideline for financial institutions when they want to provide cryptocurrency-related services. With the second largest economy in North America, Mexico is seen as one of the cryptocurrency markets with great potential. Một yếu tố rất quan trọng đó là người dùng ở Bắc Mỹ, đặc biệt là Mexico, có xu hướng chấp nhận và sử dụng công nghệ tiền điện tử nhiều hơn với các khu vực khác. There is also another very important element. North American users, especially Mexican users, tend to accept and use cryptocurrencies more than other regions. Vì vậy, việc tổ chức sự kiện doanh nghiệp toàn cầu trong khu vực Bắc Mỹ có sự tham gia của các cái thành viên hội đồng toàn cầu, thành viên hội đồng quốc gia và các quản lý quốc gia deal seeker từ khắp các khu vực Nam Mỹ là một trong những cái chiến lược vô cùng quan trọng đối với sự phát triển thị trường của An Ecosystem. Therefore, the presence of a global corporate event in the Americas, including the participation of Global Council members, country board members, and deal shaker country managers from Central and South America, is an extremely important strategy for the market development of the One Ecosystem. Mai Lan sẽ nêu ra một số cái điểm mạnh và quan trọng sau đây. I would like to highlight some of the strengths and the importance of this. Một là mở rộng tiếp cận thị trường toàn cầu với sự tham gia của các thành viên hội đồng toàn cầu, thành viên hội đồng quốc gia và các quản lý quốc gia deal seeker từ những cái khu vực Trung Nam Mỹ. Chúng ta đã đồng hành cùng nhau và đưa One Ecosystem tiếp cận được với cái thị trường rộng lớn hơn trên toàn thế giới, không chỉ riêng là Bắc Mỹ. First, this will help expand global market access with participation from the International Council, country board members, and deal shaker country managers from the Central to South American region will work together and bring the One Ecosystem to a wider market, not just the Americas. Thứ hai là thúc đẩy hợp tác quốc tế. Sự kiện này sẽ tạo ra cơ hội để One Ecosystem xây dựng và phát triển các cái mối quan hệ hợp tác chiến lược với các đối tác mới từ các quốc gia trong khu vực này. Second, this will help promote international cooperation. The event will create opportunities for the One Ecosystem to build and develop strategic cooperative relationships with new partners. Thứ ba là nâng cao nhận diện thương hiệu toàn cầu. Tổ chức thành công sự kiện này sẽ giúp One Ecosystem gia tăng uy tín và nhận diện thương hiệu trên phạm vi toàn cầu. The third, successfully organization of this event will help the One Ecosystem increase its reputation and brand recognition on a global scale. Vì vậy, đây chính là một chiến lược vô cùng quan trọng không chỉ để mở rộng thị trường ở Bắc Mỹ mà còn là nhằm phát triển thị trường toàn cầu cho One Ecosystem. Therefore, this is an extremely important strategy, not only to expand the market in the Americas, but also to develop the global market for the ecosystem.
Mặt khác, các thành viên One Ecosystem cũng cần nắm bắt kịp thời tận dụng tối đa chiến lược này. On the other hand, our members will also need to understand quickly and make the most of this strategy. Cơ hội mở rộng mạng lưới kinh doanh toàn cầu. Thông qua sự kiện này, các thành viên One Ecosystem sẽ có cơ hội kết nối hợp tác với các đối tác tiềm năng và các quốc gia khác nhau, mở rộng phạm vi hoạt động kinh doanh cho chính mình. Through this event, One Ecosystem members will have the opportunity to network and cooperate with potential partners from different countries and regions, expanding the scope of their operations, their business. Tiếp cận các xu hướng và công nghệ mới, sự tham gia của các quốc gia chung Nam Mỹ sẽ giúp các thành viên One được tiếp cận với những xu hướng và những công nghệ mới nổi bật trên toàn cầu, từ đó có thể cập nhật và điều chỉnh chiến lược kinh doanh của mình. Meeting with Central and South American countries will help the members access emerging trends and technology shifts in the global market, from which they can update and adjust their business strategy. Tăng cường uy tín và nhận diện thương hiệu. Việc tham gia và góp mặt cho sự kiện toàn cầu sẽ giúp tăng cường uy tín, nhận diện và vị thế của thương hiệu các thành viên trong mắt cộng đồng và trong khách hàng quốc tế. Participation and the presence of members at this event will help strengthen the reputation, increase recognition, and position of member brands in the eyes of the community and the international world. Vì vậy, các thành viên One cần chủ động tham gia và tận dụng tối đa cơ hội này để thúc đẩy sự phát triển kinh doanh toàn diện của mình trên phạm vi toàn cầu. Thus, members need to proactively participate in this event and make the most of the opportunity to promote their business development on a global scale. Thông tin thứ ba, Mainland muốn khẳng định lại với cộng đồng toàn cầu về một điều là One Ecosystem là dự án tương lai được chọn hàng đầu cho kỷ nguyên số. The third thing I want to say is I want to reaffirm that the One Ecosystem is the top choice for a future in the digital era. 1. Xây dựng trên nền tảng công nghệ blockchain tiên tiến. One Ecosystem sử dụng công nghệ blockchain tiên tiến đảm bảo tính minh bạch, bảo mật, không thể thay đổi. Công nghệ này giúp giảm thiểu gian lận và tăng cường niềm tin của người dùng. Về lợi ích thì người dùng có thể an tâm giao dịch và lưu trữ tài sản kỹ thuật số mà không phải lo ngại về vấn đề bảo mật hay là rủi ro bị lừa đảo. First, our ecosystem is based and built on an advanced technological blockchain platform. The One Ecosystem uses advanced blockchain technology, ensuring transparency, security, and immutability. This helps reduce fraud and increase user trust. Users can also safely trade and store digital assets without worrying about security issues or fraud risk. Thứ hai, hệ sinh thái đa dạng, đa nền tảng. One Ecosystem cung cấp một hệ sinh thái toàn diện bao gồm nhiều nền tảng cung cấp đa dạng các dịch vụ tài chính, thương mại điện tử, giáo dục và nhiều hơn thế nữa. Lợi ích, người dùng không chỉ giao dịch tiền điện tử mà còn có thể tham gia vào các hoạt động kinh tế đa dạng khác, tạo lên một hệ sinh thái khép kín và phong phú. Second, we have a diverse multi-platform ecosystem. The One Ecosystem provides a comprehensive ecosystem, including many platforms with a variety of services, from financial to e-commerce to education and even more. Users not only can convert their cryptocurrencies, but also participate in other economic activities,
creating a close and rich ecosystem. Thứ ba là cung cấp các cái chương trình giáo dục chất lượng. One Academy, một phần của One Ecosystem, cung cấp các khóa học blockchain, tài chính, quản lý tài sản kỹ thuật số. Lợi ích của người dùng là được trang bị kiến thức, kỹ năng cần thiết để phát triển trong kỷ nguyên số, từ đó nâng cao cái khả năng quản lý và đầu tư hiệu quả. Third, we provide a quality education program. The One Academy, part of the One Ecosystem, offer courses in blockchain, finance, and digital asset management, which will help users equip themselves with the necessary knowledge and skills to develop themselves in the digital era, improving their ability to manage and invest effectively. Thứ 4 là khả năng mở rộng và tích hợp nhiều nền tảng. One Ecosystem được thiết kế với khả năng mở rộng cao, cho phép tích hợp nhiều ứng dụng, nhiều nền tảng khác nhau, và lợi ích là điều này đảm bảo hệ sinh thái có thể phát triển và thích nghi với các xu hướng phát triển công nghệ mới, áp dụng nhu cầu ngày càng tăng của người tiêu dùng. Fourth, we have a scalable and cross-platform integration. The One Ecosystem was designed with high extensibility, allowing integration with many different applications and platforms. This ensures the ecosystem can grow and adapt to new technology solutions as well as trends, meeting ever-changing user needs. Thứ 5, hỗ trợ cộng đồng mạnh mẽ. One Ecosystem có một cộng đồng người dùng và nhà phát triển sôi động, hỗ trợ lẫn nhau và cùng phát triển. Lợi ích là cộng đồng mạnh mẽ giúp duy trì sự phát triển liên tục của một hệ sinh thái, đảm bảo rằng người dùng luôn nhận được sự hỗ trợ cần thiết từ các cái dịch vụ được cải thiện liên tục. Fifth, we have a strong community support. There is a vibrant community of users and developers who support each other and grow together. A strong community helps maintain the development of the ecosystem, ensuring users will always get the support they need and services are always improved. 6. Xây dựng được tính minh bạch và tuân thủ pháp lý. Hệ sinh thái One công khai thông tin về đội ngũ phát triển, về các giao thức hoạt động, đồng thời tuân thủ các quy định pháp lý quốc tế và địa phương. Lợi ích là minh bạch giúp giảm thiểu rủi ro gian lận và tăng cường sự tin tưởng từ cộng đồng và các nhà đầu tư. Sixth, we build transparency and legal compliance. Our ecosystem has publicized information about the development team and our operating protocols. At the same time, we comply with international and local regulations. This helps reduce the risk of fraud and increase trust from the community as well as interested parties. 7. Hỗ trợ các cái doanh nghiệp và trong xây dựng và hình ảnh của doanh nghiệp. One Ecosystem cung cấp các công cụ giải pháp cho doanh nghiệp, giúp họ tận dụng công nghệ blockchain trong các cái hoạt động kinh doanh. Lợi ích là doanh nghiệp có thể tăng cường hiệu quả hoạt động, giảm chi phí, mở rộng thị trường thông qua các cái giải pháp của One Ecosystem, ví dụ như tham gia các nền tảng thương mại điện tử DealSucker. 7. We have support for businesses. Our ecosystem provides tools and solutions for companies, helping them take advantage of technology, particularly the blockchain technology. They can increase operational efficiency, reduce costs, and expand market through solutions provided by the One Ecosystem. 8. Hỗ trợ phát triển bền vững. One Ecosystem chú trọng đến phát triển bền vững, sử dụng các cái giải pháp công nghệ thân thiện và với môi trường. Lợi ích, người dùng và doanh nghiệp có thể an tâm rằng họ đang tham gia vào một hệ sinh thái phát triển bền vững, góp phần vào bảo vệ môi trường.
The eighth, we have support for a sustainable development. We focus on sustainable development using environmental friendly technology solutions. Users and businesses can be assured that they are participating in a responsible development ecosystem, contributing to environmental protection. 9. Phát triển kỹ năng quản lý tài chính. An Ecosystem không chỉ giảng dạy về blockchain mà còn cung cấp các kiến thức về quản lý tài chính và đầu tư. Lợi ích là học viên được trang bị những cái kiến thức, kỹ năng về quản lý tài sản số, từ đó giúp thành viên tự tin tham gia và phát triển trong thị trường tài chính số. 9. We help develop financial management skills. The One ecosystem not only teaches about blockchain, but also provides knowledge about financial management and investment. Learners are equipped with knowledge and skills in digital asset management, thereby helping them participate in the digital financial market. 10. Tạo ra các cơ hội nghề nghiệp và định hướng cho phát triển cá nhân. An Ecosystem cung cấp các cơ hội nghề nghiệp và phát triển thương hiệu cá nhân thông qua việc phát triển cộng đồng khi tham gia vào hệ sinh thái One. Lợi ích là học viên có thể tìm kiếm và tham gia vào các cơ hội phát triển doanh nghiệp riêng, từ đó phát triển sự nghiệp trong lĩnh vực công nghệ blockchain. 10th, we help create career opportunities and guidance. The One ecosystem provides career opportunities and personal development through community development when participating in the ecosystem. Learners can find and participate in private business opportunities, therefore developing a career in the blockchain technology space. Thông qua một hàng loạt các cái yếu tố trên, chúng ta có thể khẳng định One là một trong những dự án tiềm năng sẽ được lựa chọn trong tương lai. Through the aforementioned factors, we can be assured that the One ecosystem is a project in contention for selection in the future. Vâng, Mai Lan tin rằng An Ecosystem là dự án tương lai được chọn hàng đầu cho kỷ nguyên số. Xin chúc mừng tất cả thành viên chúng ta. I Bye bye. firmly believe that we will be selected in the future because of what we are. Congratulations to you to making the correct choice. Thank you for listening. Bye bye. Thank you.